Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ đọc cảm âm cũng như là bấm các ngón trên sáo để các bạn có thể biết được cái cảm âm và cách bấm trên cái bài Ngày Em Đi Lấy Chồng, một sáng tác và biểu diễn rất là hay của Hamlet Chương. Thì mình chia sẻ thêm một chút về việc dùng sáo. Thì cái bài ở trên mạng mình đã up lên ấy, thì mình dùng cây sáo si, chính vì hôm nay mình cũng dùng cây sáo si để cho nó cân với cái bài đó để đọc cho các bạn. Tuy nhiên là nếu như các bạn mà dùng, tức là chúng ta không ghép beat nhé, thì các bạn dùng bất cứ cây sáo nào đều thổi theo cảm âm đó đều ra được bài. Và nếu các bạn muốn ghép beat và muốn cân beat thì các bạn sẽ lên YouTube, các bạn gõ là Ngày Em Đi Lấy Chồng karaoke beat, các bạn sẽ có được cái bản beat của Hamlet Chương. Các bạn vào đúng kênh của Hamlet Chương lấy nhé, thì các bạn dùng cây si giáng, cây sáo si giáng và thổi theo đúng cái cảm âm của mình là sẽ cân beat ạ. Sau đây chúng ta sẽ cùng nghe sáo và mình sẽ đọc từng câu một nhé. La si do si son mi la re mi fa la mi. La si do si son mi la, la si do mi la. La re re mi re do si la, son la si do mi. La re re mi re do si la, son la si do la. La si do si son mi la, re mi fa la mi. La si do si son mi la, la si do mi la. La re re mi re do si la, son la si do mi. La re re mi re do si la, son la si do la. Fa mi re re mi re do, si do re son do re mi. Fa mi re re mi re do, si do re mi la son la. La si do si son mi la, re mi fa la mi. La si do si son mi la, la si do mi la. La re re mi re do si la, son la si do mi. La re re mi re do si la, son la si do la. Đấy, vừa rồi mình đọc một lượt lời và thực ra thì cái lượt lời thứ hai nó cũng như vậy thôi, đúng không ạ? Nó cũng không có cái sự thay đổi nhiều, thì đoạn cuối nó lặp đi lặp lại thêm một chút nữa các bạn nhé. Chúc các bạn sức khỏe và luyện tập tốt. Nếu như các bạn có gặp khó khăn thắc mắc gì trong việc luyện tập sáo thì các bạn có thể liên hệ với mình qua cái link Facebook của mình ở phần dưới phần mô tả đấy ạ, thì chúng ta sẽ giao lưu và cùng tiến bộ các bạn nhé. Xin cảm ơn và xin chào các bạn.